Thì cái mình sấy thủ công á, nhiều người á, người ta ăn á, người ta cảm nhận được, người ta biết á, thì không có vấn đề. Còn thí dụ như nhiều người mà người ta không cảm nhận được, người ta không biết á, chứ ở đây anh bán thì cũng nói chung có người cũng chuộng lắm, mà có người thì cũng chê, nói qua nó cũng chê lên chê xuống. Nói chung là chín người Mỹ làm dâu trong họ mà. Chào quý vị khán giả. Hiện tại thì Phú đang ở chợ Đa Cao. Nay chúng ta sẽ đi ăn một cái món cũng quen thuộc, nhưng mà có một sự kết hợp nó mới với theo xu thế hiện tại bây giờ. Thực ra thì từ chỗ Phú thì đi ra chỗ đó thì nó rất là lạ, mà bây giờ mình quay đường để cho mọi người hình dung cái đoạn đường đi và coi cảnh đường phố. Đây, đi qua chỗ này cái view rất cùng đẹp. Giờ đây thì bắn pháo bông mình không cần đi ra xa nữa, chỉ cần đi ra đây đứng trên cầu là chúng ta thấy pháo bông bắn ở ngay La Mát 81, quá tuyệt vời. Từ cầu sắt mình cứ chạy xuống nha, đường Bùi Hữu Nghĩa, chúng ta sẽ tới nhà thờ Thánh Mẫu, trường trung học cơ sở Nam Sơn. Chúng ta quẹo vô đây, vô gọi là khu chung cư Mỹ Phước. Đó. Ở đây thì đa phần bán mang đi, cho nên là mình phải chia sẻ cho mọi người cùng nắm. Đấy. Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một cái món gọi là tuổi thơ của nhiều người, đó là món bắp nướng mỡ hành. Thì ở đây sẽ có cái tên gọi là bắp nướng Bà Chiểu, ở địa chỉ là 280/29/20 Bùi Hữu Nghĩa, phường 2, quận Bình Thạnh. Thật ra thì cái xe bắp nướng này cũng có lâu rồi, mà ở gần tụi mình luôn, và tụi mình cũng có quen luôn, mà đến giờ mới chia sẻ được cho cả nhà. Thật ra đó là một cái sai sót rất là lớn. Tại vì nó bị nhiều món xen kẽ cả nhà. Thì ở đây sẽ bán chủ yếu là mang về nha mọi người, qua app. Sẽ có những cái nguyên liệu nó phối với cái món bắp nướng mỡ hành này các khác, thì cái quy trình nó sẽ cũng rất là cầu kỳ và công phu. Mời cả nhà sẽ cùng theo dõi nha. Và bây giờ thì YouTube nó đã có cái phân đoạn để mọi người bấm muốn xem cái đoạn nào thì mọi người xem, mọi người đừng quên cái đó nha. Rồi, nhớ like, share và ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. 2 giờ bán. Rồi, giới thiệu với cả nhà, đây là anh Long của chiếc xe bắp nướng ngày hôm nay mà chúng ta sẽ quay. Bây giờ là mình đến sớm mình quay những cái quy trình mà chuẩn bị của anh Long. Ủa bây giờ này mình đang nấu gì vậy anh Nấu Long? nước sôi để mình làm da heo nè. Phải nấu nữa hả? Nấu cho nó lẹ. Chứ bắt cái nồi lớn này thì nó lâu lắm. Nổ đã quá. Đó, nấu như vậy thì nó lẹ nè. Dạ. Đó, mình sôi cái mình chế vô cho nó lẹ. Chứ bắt nước nguội lên thì nó lâu, nấu ấm thì lẹ hơn. Em thấy mình mới xách da heo về chuẩn bị bắt đầu làm. Đúng rồi, mình bắt nước trước rồi mình xuống mình làm da. Này là bán một ngày hả anh Long? Đúng rồi. Mấy ký đây? Cái này hả? 12 kg. 12 kg. Xả nước nó. Rồi bây giờ mình xả nó. Xả cạo lông nó. Cạo lông với cạo mỡ hả? Đúng rồi, cạo lông xong xuôi rồi mình trụng nó mình mới lạng mỡ. Rồi mình lấy cái mỡ đó mình làm tép luôn. Cái đầu lông heo nó lẹ. Sát.
Mà cái da này là anh Long lấy là bên nó giao cho mình là da gì hay là anh yêu cầu? Da heo á. Nhưng mà ý là da khúc nào á? Da gọ, da mà giống như không phải da lưng thì nó dày lắm. Nó nằm giống như cái bên cái lườn đó. Dạ. Nó mỏng mỏng vậy nè, nó mới giòn. Mà cái da này á, thì nó không có thể nào nguyên miếng được. Tại vì người ta chặt da người ta mới bán. Có nhiều người ta mua, ví dụ người ta mua cái sườn về người ta muốn lấy da. Nhiều người không muốn lấy thì nó lạng da. Đó nên nó không có thể nào nguyên miếng được. Có da lưng nó mới nguyên miếng được. Mình đâu có xài da lưng để mình làm cái này được đúng không? Cũng có xài nhưng mà tùy theo heo nha. Tùy theo heo. Heo nái là không được nha. Sao, tại sao heo nó nái? Dày lắm. Dày lắm. Da nó dày cui à. Da nó dày như da bò vậy đó. Là do nó đẻ mà dày hả ta hay sao ta? Nó già. Già. Đúng rồi. Già. Còn là cái da này là non nè. Không, nó mỏng dính không? Là con heo này nó chưa có tới. Vậy là nó cũng giống như gà mà đẻ thì dai da. Mình mua ở bên chợ á, thì có nhiều cái có khúc á, thì người ta cạo rồi cho mình được cũng đỡ được chút. Khúc ta chưa cạo mình phải về mình cạo. Nhưng mấy miếng này người ta cạo sơ rồi nè. Đó, giống như ai mua cái bẹ sườn hay là cái bẹ hông gì đó, cái người ta cạo sơ, cái người ta không lấy da bỏ lại cho mình. Rồi da nó trắng mình nữa. Nè miếng này da lưng nè. Đó, thấy nguyên mảng lưng nữa không? Mà được cái con heo này nó chưa có tới. Nó chưa có già. Mình mua mình dặn nó lấy, mình kêu nó lấy cái da cho mình, tại mình cũng mối quen á, nên nó lấy cái da mình, nó biết ý mình nó lấy. Như nào gọi là già anh, bao lâu? Già nó dày lắm, nói chung là nhìn nó thấy nó dày là biết liền à. Nó dày cui à. Chứ bên ta cũng không có nói là bao nhiêu năm. Không có nói. Nhưng mà mình làm quen à, mình biết á, mình thấy nó dày là mình biết liền. Rồi bây giờ là mình rửa rồi đó, có cạo gì nữa thêm nữa không anh? Không, rửa xong rồi mình luộc lên, nếu mà còn sót thì mình cạo. Đó, mình cạo rửa cho nó sạch lông, mình luộc cho nó sạch thịt, nó đỡ có bị hôi á. Hốt nó vô. Thấy gì không? Sương khói mờ nhân ảnh. Không thấy gì mà nghe tẩm tộm. Một cái sơ không anh? Hay Đúng là... rồi, mình trụng sơ nó. Trụng thấy nó chín là được rồi, chứ đừng để nó sống là nó không được. Mà chín quá thì nó... Chín quá là nó bở. Chín quá giống như là cháo lòng mà luộc da heo cho chín để ăn luôn đó, đúng không? Mình còn xử lý qua cái khác nữa. Lâu lâu mình đảo lên đó một cái cho nó đều. Để châm nước cho nó luôn. Nóng rồi đó bay ơi. Cho nước nó nóng nó lẹ. Đây là già và trẻ đúng không? Đúng rồi, cho gáo nước nè, mình đưa vào đây mình xả nước ra. Rồi mình mở ra tiếp. Đó, mình vuột như nào, vuột cho nó sạch, nó đỡ có hôi. Sạch. Mà luộc xong mới thấy được cái lớp mỡ đó nhiều. Đúng rồi, nó phồng lên. Cái này là tỏi nè. Mình phi lên, mình làm cái da heo mắm tỏi á. Mình bán á, mỗi ngày á. Mình đưa lên lò đó, vô dầu nữa. Ớt mình bỏ ít ha. Đúng rồi, tại vì mình còn dặm ớt khô nữa. Ớt khô nữa. Nhiều người ta không có ăn cay được á. Cay ít hay cay nhiều, tại da heo mắm tỏi phải cay. Trong khi mình luộc da heo mình làm cái này cho nó lẹ để chiều có mà bán. Nhiều dầu nữa ha, giữ ha. Đúng rồi. Thấy nửa lít luôn. Nhiều lắm, mình phải phi cho nó chín vàng mà. Chứ ở ngoài thì nó phi thì nó làm bột. Còn mình ở nhà mình tự phi. Ok, sau khi xong rồi thì chúng ta sẽ để phơi cho nó ráo nha. Như vậy chúng ta sẽ lặn mỡ rồi lát hồi chúng ta chiên để dằn
Nói như chuyên gia thực thụ. Xong rồi mình để gáo mình lạng sơ ra, vợ em nó lạng đó, mình lấy cái mỡ đó thì mình làm tép, còn cái da mình cắt vô vuông ra mình làm da chiên phòng. Đủ mỡ mình xài không anh, lạng vậy? Đủ chứ, cũng nhiều lắm á, thấy nó vậy chứ nhiều lắm á. Quậy chút ha, nó tới một cái rồi mới mình ra, nó còn vàng mình ra được, mình ra vàng quá là mình ra thua luôn á, là ở đây thua lùi luôn á. Nãy giờ anh làm cái này bao nhiêu phút ta? Đó mình để ý luôn á. Cái này cao lắm, khoảng 10 phút. Vàng đều luôn. Đó. Mình gạt nó lên để thấm dầu cái mình bươi nó ra. Đó, tại nó còn nóng á, thấy không, ở dưới là nó đen liền, thấy không? Dạ. Đó, mình phải canh nó. Lượt cái liền. Đúng rồi, mình phải canh nó còn nóng vậy nè. Đó, thấy không, nó vàng lên liền lẹ không? Dũng dầu một cái đưa ra mâm là cho nó tỏa ra, để nó ủ hơi nóng rồi nó sẽ đen thôi lùi luôn. Nó đắng. Đó. Cái dầu đó lát mà anh làm mỡ hành luôn hay sao? Không, cái dầu đó lát mình xào ruốc. Xào ruốc cho nó thơm, nó ngon ruốc á. Dạ. Ăn con ruốc vô đậm đà thơm. Vậy là mỡ hành anh sẽ xài cái mỡ thắng đúng không? Không, mỡ hành không. Thì đa số thì giờ xài dầu ăn không à. Dạ. Mỡ thắng thì để làm da heo hết rồi. Dạ. Làm tép mỡ làm da heo đó, thấy không, nó vàng đều phải không? Nó quyến rũ quá cả nhà ơi. Nè, mỡ nãy nó vợ anh lạng xong nè, đúng không? Đó, bây giờ mình lấy mình làm tép mỡ luôn. Mình làm tép mỡ mình bán luôn. Vừa có da vừa có mỡ. Rồi. Xong. Đổ cho nó một miếng dầu nha, cho nó ướt cái chảo á, nó không bị dính á. Rồi lát nữa cái nước mỡ nó ra mình lấy mình làm da heo luôn. Tép mỡ nó gần vàng nè, mình đảo cho nó vàng vàng cái mình vớt ra. Nãy giờ là anh Long anh đứng anh đảo liên tục luôn cả nhà, cả nhà nhìn thấy nó rời hết, nó không có bị dính vón nè. Chảo lúc này đang nóng lắm. Nè nó vậy nè, tép mỡ giòn luôn á. Tại mình lạng sát da á. Dạ. Không dính rồi cái mép da nè, đâm ra nó ăn cái tép mỡ nó giòn gụm mà. Nhiều khách ta tới thì người ta cũng khoái tép mỡ giòn lắm, ăn tép mỡ nó vừa béo béo mà nó giòn giòn. Tép mỡ của anh có đủ loại luôn cả nhà, dạng hột lựu, dạng da, nhìn như bánh snack. Da này nãy lạng nè. Dạ. Thấy không? Rồi đó, giờ đổ vô. Đó. Cái này là chiên luôn. Không, chưa. Bây giờ mình đem qua mình sấy. Ủa, cái này là anh đang sấy hả? Mình sấy thủ công đó. Sấy thủ công. Đó. Người ta có máy, người ta làm, mình không có máy. Dạ. Bây giờ mình phải sấy tay, sấy thủ công vậy. Là sẽ sấy trong bao lâu anh? Sấy cái này thì nếu mà lửa lớn, lửa nhỏ tùy mình. Đây phần mình phải canh nó nữa. Dạ. Sấy thì nếu mà nhiều thì lâu, còn ít ít như vậy thì lẹ. Dạ. Ủa nhưng mà người ta sấy bằng máy thì nó ráo, còn này sấy thủ ráo. công thì nó ướt gì rồi là sấy là sấy thôi. Sấy bằng máy á thì nó ráo thiệt. Dạ. Nhưng mà lúc mà mình ăn vô á thì nó giống như là cái xác vậy đó. Dạ. Nó khô lắm, nó không còn cái mộng mỡ. Dạ. Còn nếu mình sấy như vậy thì cũng giống như sấy thủ công, sấy bằng máy thôi, nhưng mà nó vẫn còn cái chất mỡ của nó. Dạ. Hiểu không? Mình cắn vô cái nó vẫn biết là nó béo, bóng môi đồ này nọ. Dạ. Vậy thì coi như là sấy bằng máy là dành cho ai mà không muốn tăng cân mạnh. Sấy bằng này là có mỡ thì muốn tăng cân mạnh hơn.
Thấy cực quá ha anh ha. Đúng rồi, mình sấy thủ công nè. Thì cái mình sấy thủ công á, nhiều người á, người ta ăn á, người ta cảm nhận được, người ta biết á, thì không có vấn đề. Còn thí dụ như nhiều người mà ta không cảm nhận được, người ta không biết á, chứ ở đây anh bán thì cũng nói chung có người cũng chuộng lắm, mà có người thì cũng chê, nói qua nó cũng chê lên chê xuống. Nói chung là chính người Mỹ làm dâu trong họ mà. Sấy thủ công á, sấy máy thì mình hỏi cần canh, sấy thủ công phải canh hoài đó, sau đó mình sấy thủ công xong mình để nó, phải không? Tại nó phải sấy, bắt buộc phải sấy, nhưng mà nhìn nè, sấy thủ công á thì cái miếng da nó còn bọng đúng không? Nó còn chất nữa không? Còn sấy máy á thì bắt đầu nó miếng da ra nó khô rang như con bò vậy. Ngộ quá ha cả nhà. Cũng là một chảo, lấy ra thì mà để luôn thì không có phù, lấy ra rồi bỏ vô lại nó phù. Đúng lửa nó mới phù. Rồi đủ lửa chiên. Nhưng mà mọi người có thể thấy thì cái thao tác của anh nó rất là thành thục và chuyên nghiệp. Ủa mà lúc trước là anh làm cái gì? Lúc trước anh làm bếp. Làm bếp ở đâu? Bếp anh làm 2-3 bếp lận, một bếp hồi xưa làm New World được năm mấy. Rồi rồi nhà hàng Nhật á. Dạ. Rồi về sau này cái chuyển qua bên Thái Văn Lung làm được 7 năm mấy 8 năm. Dạ. Rồi làm bên hàng Dương Quán quận 7 đó. Dạ. Được năm mấy nữa nghỉ thôi về để làm luôn. Lúc đó là làm món luôn, phó bếp hay sao? Nói chung là cái đứng chảo thôi. Đứng chảo. Cái nào cũng làm được á. Rồi tự nhiên quyết định về bán mấy về bán. Với lại sinh em bé thứ hai nè, thôi về nhà luôn, dễ quản lý, lại phần mình cũng có chỗ buôn bán nữa. Dạ. Đang lọc bỏ. Đúng rồi, cái nào cứng thì mình bỏ, cái nào không cứng thì mình làm. Vậy lỗ làm sao? Chịu phải chịu thôi, tại mình muốn giữ khách mà. Chứ mình đâu có bán, nếu mà khách ăn cứng quá nó cũng chạy luôn, mà mình cũng đâu có khách, đúng không? Chấp nhận thôi. Thì cái nào cũng phải có hên xui may rủi, đúng không? Đúng rồi. Nhiều khi mua giấy số hên trúng số độc đắc làm sao? Xui thì thôi, mai mua cái giấy mới. Sốt mắm. Hôm nay có cái miếng gì chậm này hả? Cái này phải không? Dạ đúng rồi. Thơm. Thơm à. Nè. Thơm. Rồi, cho một chút xíu ớt vô. Vậy là phải coi anh làm cái sốt rồi. Cái mùi trái thơm nó thơm. Này có bán lẻ. Có, bán lẻ, bán sỉ cũng bán hết. Rồi, xong. Đó. Cái tỏi này sáng mình làm nè, nhớ không? Đó. Đưa nó lên. Trộn nó lên. Thấy không? Rồi, trải nghiệm luôn. Trải nghiệm luôn ha. Tức là anh coi như là cứ làm vừa đủ để bán, hết cái làm tiếp. Hết làm tiếp, chứ không có bán luôn. Béo, cay cay. Thơm. Thơm. Sườn ruốc, cái này sườn ruốc chuẩn bị đến giờ là 2 giờ là bán luôn á. Đây là cái dầu tỏi. Dầu tỏi sáng á mình làm á, nhớ không? Mình phi tỏi của mắm tỏi. Cái này thôi đúng không? Đúng rồi. Nó thơm, nó ngon ruốc. Đâu có cần bỏ gia vị gì nữa. Không cần gì hết. Mà cái ruốc anh mua là cái loại nào? Ruốc ra ngoài chợ mua nó bán loại ruốc con vừa á. Loại ngon. Đó. Xào lửa liu riu vậy nè. Nó
thấm lát nữa nó giòn guốc. Mình đổ dầu vô là lát nữa guốc mình sẽ thơm. Rồi, bây giờ mình đổ nước lọc này vô hả anh? Đúng rồi, không, cái này là nước lèo. Ủa, nước lèo hả? Đúng rồi, là mình có nêm nếm ở đây rồi. Ồ. Nó nêm nhẹ nhẹ nhẹ, tại nãy mình nêm vô cái hành rồi. Ủa sao lạ vậy anh? Tại vì ở đây làm không phải mỡ hành như hồi xưa mà mỡ không. Dạ. Vậy gọi là giảm cân ăn vẫn được. nước lèo hành. Khách đó thì lại cũng quen cái vị này. Dạ. Đó, nó cứ xanh vậy đó. Hết nồi này cái nấu nồi nữa, chứ không có nấu nhiều. Này cả 20 ly là hết rồi. 20 ly hả? 20 ly hả? 20 ly đó là xong là phải nấu nồi mới nữa rồi. Dạ. Vô đường nè. Dạ. Rồi đó, xong thơm. Thơm bỏ vô luôn. Là cái này hồi nãy là để xóc cái da heo đúng không anh? Xóc cái da heo bấm tỏi á. Rồi mình ninh nó. Ninh nguyên ngày. Ninh. Ninh Đúng rồi, ninh từ nó. Rồi đi ra lò cái ninh. Đó, giờ để lên là mình ninh nó từ từ. Đó, mình ninh nó, mình coi lửa riu riu. Này ninh khoảng bao lâu rồi? Cũng nếu mà cái nồi này ninh khoảng 5-6 tiếng. Ủa sao mình phải ninh anh? Mình đi là nó sôi thì nó không có được. Không được. Như ninh. Nó sôi lên là, nhưng mà nó chưa có chín, nó không được kẹo. Dạ. Đấy tại sao mà nói là bắp trộn cơm cháy nước mắm kẹo là vậy. Dạ. Đó, mình phải để mình ninh nó từ từ, mình canh nó. Hết lửa mình vô, hết lửa mình vô, cái đều vậy. Xong hết rồi, giờ là ảnh đứng anh nướng bắp tiếp. Mấy cái công phu là ảnh làm hết, bây giờ anh cũng nướng bắp luôn. Chị là chị phụ cái khâu nhỏ. Đây là menu. Giá này hiện tại là đúng không anh? Đúng của quán luôn. Bắp nướng mỡ hành không là 15.000. Mỡ hành thêm 5.000 là sẽ có ruốc, có da heo giòn. Rồi thêm 7.000 là sẽ có cơm cháy, là mình bóp chung trộn luôn ha. Đúng rồi, nhưng mà cái 27 thì ăn nước mắm kẹo nha. Ủa còn cái 20? 20 thì ăn với mỡ hành truyền thống. Ủa thí dụ 20 em muốn ăn nước mắm được không? Cũng được. Mình phải nói Đúng rồi, phải nói. Dạ. Nó lấy ly 20 mà ăn nước mắm kẹo thì phải nói. Có tính thêm tiền không? Không, cũng vậy thôi. Bán qua đầy đủ app luôn nha cả nhà ơi. Now, Loship, GoViet, GrabFood, Paymin. Mình cứ bấm là bắp nướng Bà Chiểu. Bắp này bắp gì anh? Bắp này bắp nếp. Mà có ở cái miền nào không? Hồi kỳ em nghe có phải xài bắp ở đâu, có nhiều loại bắp. Đó, đúng rồi, bắp miền Tây nè. Dạ. Bắp miền Tây là ngon nhất. Còn có bắp Tây Ninh, bắp Đắk Nông. Anh xài bắp miền Tây hả? Nó là bắp miền Tây. Miền Tây bắp Tây Ninh cái nó bự hơn. Miền Tây thì Đồng Tháp, An Giang, dạ, đồ này nọ. Còn Tây Ninh thì có một loại mà trái nó bự vậy nè, xanh lẹ vậy nè. Rồi. Còn cái này miền Tây thì cái trái nó giòn vậy, Này có bự hơn. 2 giờ anh bán là tới chừng nào anh nghĩ? 9 giờ tối. 9 giờ tối luôn ha. Đúng rồi. Nhưng mà cũng vô chừng, bữa hết sớm bữa hết trễ. Ngày chay anh có bán không? Ngày chay cũng bán luôn. Bán luôn. Bây giờ rằm lớn quá thì nghỉ. Dạ. Rằm nhỏ nhỏ thì bán hết. Rồi chắc là mình sẽ gọi 3 phần hả ta? Ủa em thấy anh có bán bánh tráng nữa đúng không? Có bánh tráng trộn da heo mắm tỏi. Bánh tráng trộn mà vậy là phải một cái bắp nướng mỡ hành không nè, một cái bắp trộn cơm cháy để mắm kẹo nè. Lấy full bản đi. Thôi buôn bản ăn không nổi đâu. Buôn bản nãy giờ heo mắm tỏi đã ăn thử trong kia rồi. Cơm cháy chà bông thì thôi có cơm cháy ăn chung kia được rồi. 3 món không? 3 món, 2 cái bắp với một cái bánh tráng xem như thế nào. Rồi ok. Rồi đây là bánh tráng. Bánh tráng là mình có tỏi, xoài. Để xài. Thấy nó ẩm ha. Phần này chị bán bao nhiêu? Anh không thấy ngoài. 25.000. 25.000. Có trứng cút không chị? Có chứ.
Rồi quá trời. Cái này có vẻ nhìn nó dày. Này là chị bán thêm mà đúng không? Nhưng mà bán được, trên áp được đó. Đó. Trời ơi cái miếng da này có bự. 20 25. 25. Trời ơi. Rồi thêm một miếng đất mỡ. Rất mỡ nữa luôn. Rồi, mua điểm. Thì chắc mua về làm bò nhậu á, chứ ăn vặt này. Đó nha cả nhà ơi, mỡ hành là chỉ không có mắm kẹo nha. Ai mua qua app thì chắc là phải nót vô. Nếu mà dạng thích mà nước mắm đậm đà. Rồi, cái này mỡ hành là ăn ly nha cả nhà. Nhưng mà quay ly thì sợ mọi người không thấy. Tôi xin lấy cái này luôn. Mua trên app thì bao giờ cái giá nó cũng sẽ cao hơn nha mọi người ơi. Tại vì bên app họ ăn cái phí đó chứ không phải là bên quán. Rồi. Nước lèo. Nước lèo ăn hấp sinh rất nhiều luôn. Đó. Coi như là cái phần 15 là coi như không có ruốc với da heo thôi đúng không chị? Đúng rồi, còn 15 là món hành không á. À. Đó. Ok. Cha một miếng này lên da heo nữa. Là bình thường có không? Có luôn. Nhưng mà nó không có cái hũ này thôi. À dạ. Nó không có cái Vô hũ này nhà nè. mua. Tức là vẫn có nước mắm. Đây là bắp trộn. Nè, bắp dụng cái con cháy nè. Rồi nó mới dụng vô chung cái bắp nó giòn giòn. Cái này ăn với hành khô. Da heo chắc đâu bắp dụng rồi hả chị? Da heo bẻ ra thì được. Cái này thì lại có cái mỡ. Tại em thấy thí dụ mà được mà cái da heo mà đập cho nó nát á, xong cái bỏ vô cái ly á, chung vô ăn chắc Cái không. này là sẽ ăn với cái hũ này đúng À. không? Cái này. Chan lên nè. Rồi, da heo. Heo nữa. Em 27. Cái này là 20. 20. 25. Cái ly nha. Ly nha, cái này ly nha mọi người. Đúng rồi, cái ly. Cái này ngựa ngựa. Mưa rồi cả nhà ơi. Quý vị khán giả cũng đã thấy rồi đó, một cơn mưa lớn đã ập đến. Nói chung là năm nay là năm tam tai của Phú tuổi con rồng. Cho nên là nhiều điều xui nó ập tới lắm, từ mấy cái nhỏ nhỏ tới mấy cái lớn lớn. Bạn là tam tai đúng không? Đúng rồi, Mình thấy tới nè. thấy tới nên chắc cho bạn mèo cũng bị ảnh hưởng. Tại đi làm chung tam tai đó, nên bị té cái tai. Ảnh hưởng từ tam tai của Phú. Rồi thôi bây giờ trên bàn Phú đã mua 3 phần bánh tráng là kêu thêm, tại bữa mới bày bánh tráng xong rồi bây giờ thì Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bắp nướng mỡ hành da heo mắm kẹo trong cơn mưa. Vô đây bắp mỡ, cái này là da mỡ. Da mỡ. Rồi bữa ăn đó, bữa mới cái clip mà Phú mới quay á thì do có sấy cho nên là cái độ béo mỡ nó sẽ không có nhiều. Ở đây thì ăn nó có cái mùi mỡ hơn. Miếng này lát hôm qua mình ăn đi ha. Ủa? Không, bánh tráng thì nó có trái tỏi nè. Mấy cái loại này thì không có. Bánh tráng nè. Thấm. Miếng ngọt ngọt. Nhưng mà như mình nói, cái loại chị trộn á nó sẽ hơi dày nha. Đối với Phú thì Phú là người răng yếu, Phú hay xài lại nó phải để thấm nó mềm, nó dễ nhai hơn. Còn cúc nha.
Nghe nhỏ nè. Da nhỏ. Cái này ở đây anh chị có bán cái bịch trong túi zip mang về vậy. Cái gì hay là mồi nhậu không? Ăn chơi, ăn cơm cũng được. Rồi bưng lên luôn hả bạn? Có nước lèo mà phải húp nước lèo. Ồ, cái nước bên đây nó có ruốc nè, nó cái màu ấy, bên kia thì nó màu nó lợt hơn. Sạch, trong đây có cái bột ớt. Thôi nước lèo ngọt thanh. Ngày chưa có nước mắm mà ăn cũng là đậm rồi nha. Nước không có bị quá ngọt. Để bé ăn với ruốc thì chắc là sẽ có thêm đậm đó. Ruốc này thì ít ngọt, nó có độ mặn. Sợ lưu ruốc ngọt với cái nước này nó sẽ bị ngọt hơn. Ngon nha, có ruốc rồi. Ăn không mỡ hành, bắp vô mỡ hành với nước này cũng ngon. Thực ra cái bữa ấy cái da heo này giống như là topping phụ ha. Để cho nó phù hợp với cái xu thế mới bây giờ. Đây là nước mắm. Nó kẹo và cái hậu của nó chính là cái vị thơm đó cả nhà. Đậm lắm luôn á. Với cái loại này á thì là anh chị xài cái mỡ hành khô nha cả nhà. Đó, sẽ có hai loại mỡ hành, một cái loại mỡ hành ướt là với nước lèo, còn cái này là mỡ hành khô không à. Chị xào rồi để vô đây thôi, mình ăn như cái nước mắm này nè. Bây giờ làm sao ta? Cái này là bắp trộn, mình phải trộn lên, chan nước mắm lên nha. Ít trước nữa à. Chan ít rồi. Rồi. Cái này cũng ngon, nhưng mà đúng nghĩa là Phú thích cái loại nước lèo này thôi. Cái loại nước mắm nè, coi như hai khẩu vị đi. Cái nào là như ai là thích dạng mà mặn ngọt mà gọi là nếm đậm luôn á, đậm vị luôn á. Đó, muốn đủ đô là ăn cái loại này. Nhưng mà cái loại này nó nhiều thứ á, đùa hết nhiều thứ vô. Coi như là cái món này là món giòn. Đó, bắp mỡ nè. Quên, hạt bắp dẻo, ngọt mọi người. Ăn nó giòn giòn một chút nữa. Ngon lắm. Đây là cái bắp nước lèo nha mọi người. Cô nhiều thêm nước mắm vô ăn xem nó như thế nào. Đậm lắm rồi nha. Đậm thì có đậm á, nhưng mà gần như là cái nước mắm này nè, nó lấn ngát luôn cái vị hết nước lèo mà. Mình không cảm nhận cái ngon của nước lèo. Cho nên đừng ai dạy dột cho Phú nha. Chan. Thường chúng ta ăn cơm cháy mỡ hành. Theo Phú nha, nếu ăn á, Phú mua lại á, Phú sẽ không bỏ cơm cháy vô, ăn chung vậy. Nó có tăng độ giòn mà mình không cảm nhận được cái vị bắp chung. Ăn nó sẽ mau ngán. Rồi, da heo chấm mắm. Đó. Rồi. Tổng kết các nguyên liệu gia vị, anh chị làm rất là công phu, chỉnh chu. Nhưng món này dành cho những ai răng chắc khỏe. Nếu mà răng yếu như Phú, ngay một lát hồi sẽ bị ê răng. Đó. Hoặc là chúng ta có thể ăn cái loại mà nước lèo cho cái da nó thấm nè, nó mềm nè, ăn nó dẻo dẻo, ngon. Mắm tỏi là loại khác nha. Trong đây là không có mắm tỏi nha. Ok. Nhìn giống bị cháy khác hơn không cả nhà, mà không, đây là anh hầm rồi đó. Là ai bán rồi, bây giờ là mình lấy ra mình nó vẫn trắng xíu. Nướng thôi. Đó. Đó, như nó chín nó khoảng chừng là 60%. Đó, giờ mình lăn lại cái nữa. Rồi. 100%. Ok. Ai ở khu vực Bình Thạnh thì yêu thích món bắp nướng mỡ hành này thì hãy ghé thử và đặt thử trên app nha. Bắp nướng Bà Triệu của anh Long nha cả nhà. Với những ai yêu thích vị ngọt thanh thì chúng ta ăn loại mỡ hành nước lèo.
ai thích đậm đà hơn có thêm vị mặn, hãy ăn cái loại nước mắm kẹo. Đó là những trải nghiệm cá nhân của Phú. Và những ai răng yếu thì nên chan cho nó thấm cái miếng da heo, nó mềm hơn, ăn nó sẽ vẫn có độ giòn mà nó dẻo dẻo, ăn nó dễ hơn. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Chào các anh.